Hi, xin chào tất cả cô chú anh chị và các bạn. Thể theo yêu cầu của các bạn, để hướng dẫn cho các bạn sửa mò của cái máy bếp từ hay là cái bếp hồng ngoại. Nói chung là hình dạng của chúng nhìn giống như nhau, nhưng nó có một cấu tạo và công năng khác nhau. Sau đây thầy Mò sẽ hướng dẫn cho các bạn sửa một cái bếp từ hoặc là một cái bếp hồng ngoại. Nào chúng ta hãy cùng xem nhé. Bếp từ là bếp sản sinh ra từ trường để làm nóng thức ăn. Khi các bạn dùng bếp từ thì các bạn dùng những vật liệu như là inox, nhôm thì không dùng được nha các bạn. Đặc biệt ưu điểm của bếp từ là các bạn nấu thức ăn rất nhanh. Và hãy chọn loại bếp từ đừng cho nước chảy vào. Như vậy thì chúng ta sẽ bảo quản được bếp từ lâu hơn. Nó hoạt động với một công suất cực mạnh, rất nhanh, làm chín thức ăn cực kỳ nhanh. Nó làm chín thức ăn bằng từ trường. Từ đó, nó sinh ra nhiệt và làm chín thức ăn. Còn bếp hồng ngoại thì sao? Nào chúng ta hãy tìm hiểu bếp hồng ngoại một tí xíu, rồi sẽ có video sau cho các bạn nhé. Bếp hồng ngoại là một bếp điều khiển với công suất bằng 2 sợi dây tóc, phát ra nhiệt độ rất cao để làm chín thức ăn trên bề mặt. Vì vậy chúng ta khi tắt nguồn, trên bề mặt của bếp vẫn còn nóng và ấm cho đến khi nguội dần. Vậy bếp hồng ngoại là dùng nhiệt để làm chín thức ăn, nhưng cấu tạo về nguyên lý cũng giống như bếp từ. Nhưng đặc biệt ở đây là hai sợi đốt hồng ngoại này là bằng nhiệt, còn bếp từ là những cuộn dây để sinh ra từ trường. Lợi thế của bếp từ trường đó là làm nóng thức ăn nhanh, còn lợi thế của bếp hồng ngoại là không kén nồi. Như vậy các bạn muốn tiết kiệm điện thì hãy mua bếp từ, còn nếu các bạn muốn tiết kiệm nồi thì hãy mua bếp hồng ngoại. Ôi tôi nói đùa đó, trên thực tế thì nhà sản xuất hai bếp nằm kế bên nhau, các bạn tùy cơ ứng biến mà sử dụng nha. Và sau đây thầy Mò cùng các bạn hãy khám phá một chiếc bếp từ và phân tích nó, sửa chữa nó, để sau này chúng ta có thể gặp những cái trường hợp mà hư hỏng, chúng ta có thể lật lại video này xem thầy Mò đã phân tích như thế nào và giúp cho chúng ta sửa được những bếp từ rất là đơn giản nha các bạn. Đây là khối vi điều khiển để hiển thị màn hình trên bếp và cho chúng ta ấn vào những cái núm đó nhé. Nếu các bạn thấy màn hình không hiển thị hoặc là hiển thị bấm không ăn, không kêu, không nhúc nhích gì hết thì các bạn hãy vệ sinh những cái nút bấm, lâu ngày nó sẽ dùng dơ do nước chảy xuống. Còn nếu nó không hiển thị thì các bạn hãy xem phần nguồn cấp cho vi xử lý có hay chưa. Chúng ta hãy kiểm tra đầu vào của nguồn. Còn hai dây này là hai dây để hoạt động từ trường. Dây này đó là cảm biến nồi, cảm biến nhiệt độ. Cũng như thường lệ, khi bếp của bạn hư tháo ra, và biện pháp đầu tiên đó là quan sát. Các bạn quan sát xung quanh xem có con nào nổ hay không, những con tụ màu đen này nó có bị nổ hay bị phù hay không. Những phần này các bạn phải nhìn kỹ để xem nó có bị cháy đen, cháy xém. Thì những cái tụ này nó cũng hay hư nè. Cái này các bạn rờ nè, coi nó nóng hay không nè. Rồi các bạn coi quạt nè, nó có quay hay không nè, nó có bị cháy hay không nè, có thằng lần dính vô vật không nè, dây nguồn có bị đứt hay không. Rất là nhiều cái để quan sát. Biện pháp thứ nhất đó là các bạn phải quan sát. Ôi tôi biết ai tại sao nghiên cứu nhiều là bị hối đầu rồi, do không nhớ gắn dây nào vào. Tôi khuyên các bạn hãy quay phim chụp hình lại. Mỗi khi sửa chữa các bạn bị rối thì không phải bứt đầu bứt tóc. Thầy Mò thì không nha, thường quay phim và chia sẻ cho các bạn, nên tóc của thầy Mò không bị hối mà rất là đen, nên thầy Mò tên Ô, người ta gọi là Hà Thủ Ô đó. Sử dụng phương pháp thứ hai đó là quan sát tiếp, quan sát dò mạch để phân tích. Rồi các bạn thấy nè, đường điện 220 vào, nghiêng tới nghiêng lui, thấy đường đi của nó là các bạn hãy dò cho tới nơi tới chốn. Ví dụ như đường điện 220 đi vào qua cái tụ, cái tụ này là cái tụ, rồi là cái tụ, cái tụ này cũng giống như cái tụ vừa rồi đó các bạn. Cái tụ vừa rồi giảng cho các bạn ở bài trước đó, các bạn hãy xem lại nha. Ở đây không có thời gian giảng cho bạn nhiều. Đây là cầu diode. Cầu diode thì hai chân giữa nó đưa vào đó là AC 220V, còn hai bên đó là nắng ra điện DC. Và
để cung cấp cho con IGBT này. IGBT này thì nó sẽ ra phần công suất qua cuộn dây này ha, qua cuộn dây, rồi qua còn công suất đó là vào cái cọc dây đồng hồi nãy mình tháo ra đó, vào cái cọc dây đồng. Đây, ở đây là hai cái tủ. Con IGBT thì gồm có 3 chân, một chân đó là kích để hoạt động. Nó đơn giản thôi, các bạn hãy xem lại con MOSFET hoạt động như thế nào, transistor hoạt động như thế nào, xem lại bài của thầy Mò giảng về con transistor nha. Chỉ có 3 chân thôi, nó đơn giản thấy mồ mà. Rồi các bạn nhìn thấy nè, xung quanh đường đi của nó, cái chân G á, nó sẽ chạy thẳng vào đây. Ở đây thì nó có một cái con nó có một con xử lý. Một con này là con dao động đó các bạn, để đưa lên những cái tần số cao để mà hoạt động con IGBT này. Rồi các bạn xem lại nha. Đây, đường đi này là đường đi của điện 220 vào, và qua đây qua cầu diode. Đây là một cái bộ phận, một cái bộ phận này là bộ phận nguồn riêng. Có nghĩa là trong cái máy của chúng ta có hai nguồn. Nguồn khối này là nguồn để cung cấp cho quạt, và khối này là nguồn cung cấp cho phần công suất từ trường. Thì mất phần nào thì các bạn hãy sửa theo phần đó nha. Đây là các bạn nhìn kỹ nè, những con điện trở này nối tiếp với nhau cùng một chỉ số nha, cùng một số watt. Thì các bạn biết khi mà điện trở mắc nối tiếp với nhau thì giá trị điện trở tăng lên và công suất cũng tăng lên, nên người ta ghép nối với nhau. Chứ nếu không thì ta làm một con chà bá lửa luôn. Ở đây là cái phần nguồn để cung cấp cho IC này, phải có nguồn mình để chạy qua bên cái phần IGBT để kích công suất lên. Thì các bạn cứ hiểu gì đi, đừng có hiểu sâu xa quá thì các bạn sửa hơi bị rối. Rồi con IC này á, thì các bạn hãy tìm trên mạng để coi chân cẳng nó đi như thế nào. Và sau khi đó thì các bạn phải vệ sinh sạch sẽ lại, vệ sinh sạch sẽ lại cái máy của mình, và hàn lại, là phải biết đo đạc và biết hàn nha các bạn nha. Là phương pháp thứ 3, đó là phải biết đo đạc và biết hàn. Rồi cái phương pháp đo đó, các bạn hãy đo đầu vào coi nó có điện hay chưa. Có nhiều cái máy nó rất là hư đơn giản mà các bạn đi đồ sửa những cái phần phức tạp. Điện 220 vào rồi thì cứ dò cái đường mạch đó, và các bạn đi tới nơi tới chốn qua cái cầu diode ở trên cục để tản nhiệt đó. Tại vì cái máy này đó, nó hoạt động trong một cái phần công suất cao, nên cầu diode cũng phải được tản nhiệt cùng với con IGBT. Nói cho IGBT á, cái cách đo của IGBT nó cũng giống như là cách đo của con MOSFET các bạn ha. Hãy xem lại video mà Ổ Long chế ra cái đồ để đo MOSFET hoặc là đo IGBT, nó cũng giống nhau. Ở đây vẫn có điện 220, và đây là cái cuộn dây để mà sinh ra từ trường, để làm chính thức ăn của chúng ta đó. Khi chúng ta đặt nồi inox trên cuộn dây thì cái cảm biến nó sẽ nhận dạng được cái đó là nồi inox, thì nó sẽ làm sôi lên, làm nóng nước lên. Còn nếu các bạn để bộ cảm biến xa với bề mặt của bếp thì khi các bạn để nồi lên nó sẽ không nhận dạng và nước sẽ không sôi, bếp sẽ báo lỗi. Vậy tóm lại, nếu bếp báo lỗi là sẽ hư cảm biến, bếp không lên nguồn, không hoạt động, thì hãy kiểm tra lại khối nguồn cung cấp cho vi xử lý, cung cấp cho IC và cung cấp cho quạt, nó có hoạt động hay chưa. Đối với bếp từ, bếp hồng ngoại đều giống như nhau về cái cấu tạo hoạt động, nhưng bếp từ thì có cuộn dây để sinh ra từ trường, bếp hồng ngoại thì có hai cái bóng đèn để sinh ra nhiệt độ.
Nhưng đặc biệt có một điểm chung, đó là hai khối nguồn, một khối cung cấp cho công suất, một khối cung cấp cho quạt, IC và vi xử lý, tạo dao động để cung cấp vào chân G của IGBT công suất hoạt động cho cuộn dây hoặc là bóng đèn. Nhưng nếu màn hình của hai loại bếp trên không hiển thị thì các bạn hãy kiểm tra khối nguồn 220 đã có chưa và khối nguồn cung cấp cho IC vi xử lý đã có chưa. Hãy làm điều đó trước khi sửa chữa phần tiếp theo. Nếu bếp của bạn báo lỗi EO thì các bạn hãy kiểm tra thứ nhất là phần nguồn cung cấp cho IGBT có chưa. Hãy đo cầu diode xem đường ra của cầu diode đã có 315V chưa. Tháo IGBT ra đo xem nó có bị chạm hay không và bị đứt hay không. Kiểm tra lại phần nguồn cung cấp cho những cảm biến. Kiểm tra những cảm biến nó có bị nóng, bị nứt, bị phù hay là bị hở không. Kiểm tra những cái tụ xem nó bị cháy xém hay bị phù to ra không. Bếp từ là nơi tiếp xúc rất là nhiều nhiệt độ, nước nên độ ẩm rất cao, xảy ra những tình trạng hư hỏng và do ẩm thấp, đứt mạch. Chúng ta hãy quan sát và vệ sinh chúng. Bất kỳ ai cũng có thể học sửa mò được. Chỉ cần các bạn xem video của thầy mò là các bạn có thể mò ra rồi. Các bạn theo thầy mò học thì phải nhớ 3 phương pháp ghi nhận suốt đời nha. Thứ nhất đó là quan sát. Thứ hai, học mò phải biết đó. Thứ ba, phải dùng trình độ Ấn Độ để phỏng đoán chứ không dùng bà độ nha. Nếu bạn là người mới đến kênh, xin bạn hãy bấm vào nút đăng ký, bấm nút like và share cho nhiều người cùng xem. Nhớ bấm vào cái chuông và hiển thị lên, bật tất cả các thông báo